Cuộc đời bạn không sụp đổ vì biến cố mà vì tâm trí bạn quá yếu để chống lại nó. Hai người cùng mất việc, một người than trách, một người lập kế hoạch mới và tìm thấy cơ hội. Khác biệt không nằm ở hoàn cảnh, mà nằm ở sức mạnh của tâm trí. Người chưa rèn luyện sẽ phản ứng bốc đồng, còn người mạnh mẽ biết tạm dừng, hít thở và hành động sáng suốt. Mỗi ngày, khi bạn chọn kỷ luật thay vì dễ dãi, giải pháp thay vì than vãn, bạn đang rèn cho mình một tâm trí bất bại. Nếu bạn muốn nghe chi tiết hơn và học cách huấn luyện tâm trí để chiến thắng trong mọi hoàn cảnh, hãy xem video đầy đủ. Và đừng quên nhấn đăng ký kênh để ủng hộ Oanh Lâm Phát nhé!